Hai các bạn, đây Popeye chicken nha các bạn. Bây giờ mình sẽ ăn nha, review cái món này nha các bạn. Đó, đây là coleslaw. Đây là hot sauce nha. Thích ăn cay, các bạn nào thích ăn cay thì hot sauce, bỏ hot sauce vô nha. Này rớt gì? Để này bị này rồi không rớt. Rồi bây giờ không rớt. Đó. Đó, vậy nó không rớt. Rồi nha các bạn. Nè, đây là hot sauce. Rồi rẻ các bạn. Rồi rẻ. Để coi mình bao nhiêu nha. Mua 4 miếng chicken mà có 6 đồng các bạn, cộng thêm cái này nữa 3 đồng 98 nữa là tổng cộng 9 đồng 89 cent. Rồi thấy không, rất là rẻ nha, rất là rẻ. Thứ ba bạn nên đi ăn Popeye dành cho những ai thích ăn gà rán. Đó, đây Popeye, thấy chưa, nó rất là ngon các bạn. Coleslaw rất là ngon. Thứ ba là thường mình hay đi ăn cái này, mua cái này ăn, rất là rẻ và rất là ngon. Tại sao mình nói nó ngon, tại vì cái thành phần bột của nó làm rất là béo và rất là thơm. Rất ngon. Cái miếng này nha. Có chút mayonnaise, cheese, rất là thơm. Giờ mình ăn thử cái đùi nha. Đùi của nó rất là ngon. Rất là giòn, rất là nóng, nó rất là nóng. Nó mới nấu ra luôn, mới nấu ra rất ngon. Nó thì có cái độ giòn. Cho các bạn, mình sẽ ăn enjoy 4 miếng này. Và các bạn có ai thích thì thứ ba tìm đến Popeye cho Popeye chicken nha. Bây giờ mình đói bụng quá thì bây giờ mình ăn cái đã. Có nói chuyện bằng sau nha, bây giờ mình ăn cái. Xin chào các bạn nha.